Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã kịp thời trở về Sử Lai Khắc, Đế Thiên phá vỡ phong ấn của Huyền Lão, Độc Bất Tử cũng liền xuất hiện góp vui cho thánh chiến. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Dưới sự tấn công hung mãnh của thú triều do tứ đại hung thú phát động, các lãnh đạo học viện Sử Lai Khắc đã kiệt sức và dần tuyệt vọng. Đúng lúc này, Vũ Thần Đấu La Tiên Lâm Nhi đột nhiên phát hiện những đốm sáng ở hướng tây bắc đang tiến về thành Sử Lai Khắc. Cô nhanh chóng sử dụng hồn đạo khí nhìn ra xa và kinh hoàng nhận ra đó là một đội quân gồm khô lâu, cương thi, cốt kỵ sĩ và nhiều sinh vật cổ quái khác. Điều này khiến Vũ Thần Đấu La nghi ngờ đó là Thánh Linh Giáo. Tống Lão cũng giật mình bởi nếu Thánh Linh Giáo xuất hiện vào thời điểm này, mục đích chắc chắn không phải là giúp đỡ Sử Lai Khắc mà là ngư ông đắc lợi, tận dụng thương vong của cả hai bên để thu thập linh hồn lực và tử thi. Bầy thú triều hiện tại đang toàn lực tấn công kim quang bảo vệ thành Sử Lai Khắc do Hoàng Kim Thụ tạo ra, dường như chúng cũng chưa nhận ra sự xuất hiện của những vị khách không mời tới. Đúng lúc Hoàng Kim Thụ phóng ra kim sắc quang cháo ngày càng yếu và các hồn sư chỉ phục hồi được khoảng 5 thành thể lực, đại quân hồn thú cuối cùng cũng phát hiện ra đội quân bí ẩn đang xâm nhập vào chiến trường. Ngay khi một phần hồn thú phía sau đã tách ra để nghênh đón và chiến đấu với đội quân mới đến, các cường giả Sử Lai Khắc mới bắt đầu thở phào nhẹ nhõm. Trên không trung, Tống Lão hô to: "Viện quân đến, mọi người đứng vững, thắng lợi đang ở trước mắt." Mặc dù Hoàng Kim Thụ đã gần như tan rã, nhưng tin tức về viện quân đã vực dậy tinh thần của toàn bộ hồn sư. Họ trở nên hăng hái, sĩ khí dâng cao, thậm chí lấy lại được sự phối hợp đã mất vì mệt mỏi và tạm thời đẩy lùi được hồn thú khỏi tường thành. Xa xa, hai đội quân đã bắt đầu giao chiến. Tiên Lâm Nhi bối rối không hiểu tại sao quân đoàn vong linh lại chiến đấu với hồn thú, ngoại trừ việc chúng là viện quân. Lúc này, tiếng gào thét tức giận từ đại quân hồn thú vang lên, ra lệnh không chia binh nữa, tiếp tục toàn lực tấn công Sử Lai Khắc. Đại quân vong linh tiếp tục tiến sát chiến trường, tạo ra sự hỗn loạn ở khu vực Tây Bắc và phía Bắc của thú triều. Thực tế không ai biết rằng, cách thành Sử Lai Khắc 20 cây số về phía Tây Bắc, chính cánh cổng đen kịt đang liên tục phun ra các sinh vật vong linh. Trên không trung phía sau những cánh cổng này là một con mắt dọc khổng lồ màu vàng óng. Đây chính là Tu La Chi Đồng, vũ hồn chân thân của Hoắc Vũ Hạo. Hắn đã trở về vào thời khắc Sử Lai Khắc cần viện quân nhất. Thực ra, Vũ Hạo đã đến từ trạm vạng tối nhưng không vội vã. Hắn quan sát kỹ lưỡng và quyết định sử dụng phong linh ma pháp, một trong những ma pháp mạnh nhất do Tử Linh Thánh Pháp Thần Y Lai Khắc Tư để lại. Mặc dù chỉ có thể triệu hồi sinh vật vong linh yếu kém do thực lực chưa đủ, nhưng Hoắc Vũ Hạo nhận ra đây là cách hiệu quả nhất để giúp Sử Lai Khắc. Hắn chờ đến đêm tối hoàn toàn để triệu hồi quân đoàn vong linh, tránh gây hoảng loạn cho bên Sử Lai Khắc. Mục đích của hắn không phải để quân đoàn vong linh đánh bại thú triều, mà là để câu kéo và tiêu hao lực lượng hồn thú, dành thời gian cho Sử Lai Khắc. Lúc này đây, các cường giả hồn thú như Xích Vương và Vạn Yêu Vương cũng đã nhận ra vấn đề. Tuy nhiên, họ đang bị các trưởng lão Hải Thần Các kiềm chế, không thể chỉ huy hoặc tham gia đối phó với quân đoàn vong linh. Sau một hồi giao chiến ác liệt, Hoắc Vũ Hạo dần cạn kiệt tinh thần lực, Tu La Chi Đồng kịch liệt run rẩy và hắn phải hạ xuống đất. Các cánh cổng đen dần đóng lại, hắn đã triệu hồi gần 10 vạn sinh vật vong linh cấp thấp. Dù hao tổn nhanh chóng, nhưng số lượng vong linh vẫn cuồn cuộn không dứt, khiến thú triều ở hướng Tây và Bắc hỗn loạn, thế công và Sử Lai Khắc giảm rõ rệt. Trên không trung, tiếng gầm giận dữ của Đế Thiên vang lên, hắn đang cố gắng phá vỡ phong ấn do Huyền Lão và Mục Lão tạo ra. Dù phong ấn đáng lẽ giữ được 3 ngày, nhưng Đế Thiên cảm nhận được sự thảm khốc của quân đoàn hồn thú và không tiếc thân mình mà ra sức công kích phong ấn. Cuối cùng, sau khi Bích Cơ trao đổi với các hung thú khác, thú triều quyết định tạm thời rút lui. Tuy nhiên, chúng không rút quá xa mà bao vây về hướng Tây Bắc để tiêu diệt đại quân vong linh. Thực tế chứng minh, đại quân vong linh nhanh chóng bị quét sạch chỉ trong một khắc đồng hồ sau khi bị tứ phía hồn thú bao vây. Lúc này đây, mặc dù hồn thú rút lui nhưng vẫn tập trung để hồi phục và đợi quyết định của Đế Thiên. Trên tường thành Sử Lai Khắc, các chiến sĩ và hồn sư đều kiệt sức, chỉ một số ít người còn có thể đứng vững. Mặc dù thắng lợi, nhưng mọi người đều mệt mỏi vô cùng. Ngay khi Hoắc Vũ Hạo hội nhập lại với mọi người, một tiếng nổ lớn vang lên trên không trung. Thân ảnh kim sắc khổng lồ tách ra và rơi xuống, cả bầu trời chìm vào bóng tối. Một áp lực khủng bố bao trùm, thú thần Đế Thiên cuối cùng đã phá vỡ phong ấn. Đồng thời, Huyền Lão và linh hồn Mục Lão hiện lên với vẻ suy yếu rõ rệt. Mặc dù Sử Lai Khắc đã kiên cường chống trả và gây tổn thất hơn 40% quân số cho thú triều, khiến cả hai tự hào, nhưng họ đều hiểu rằng điều này đẩy thú thần Đế Thiên vào tình thế không thể không huyết tẩy Sử Lai Khắc. Đúng lúc nguy cấp, từ phương xa, từng điểm sáng màu xanh xuất hiện, di chuyển với tốc độ kinh người, bất chấp áp lực khủng khiếp của thú triều. Đặc biệt, điểm sáng màu xanh lục dẫn đầu bay nhanh như sao băng, dần biến thành một quả cầu lửa xanh khổng lồ lao thẳng vào uy áp của Đế Thiên. Nhưng theo đó, một tiếng nói hùng hồn vang lên: "Đế Thiên, muốn diệt Sử Lai Khắc, trước hết phải hỏi lão phu có đồng ý hay không? Trăm năm không thấy, tiếc gì một trận tái chiến." Ánh sáng xanh lục bao trùm không trung, chặn đúng uy áp của Đế Thiên. Huyền Lão cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm khi nhận ra chủ nhân của tiếng nói này chính là tông chủ Bản Thể Tông, bản thể Đấu La Độc Bất Tử. Đến đây thì cũng hết tập 111 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.